Hồng Ba xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình Quốc tế sáng được phát sóng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 12 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Đừng tin vào lời nói, hãy nhìn vào hành động. Đó chính là lời cảnh báo mà các chuyên gia quân sự Hoa Kỳ vừa đưa ra khi nhắc đến Trung Quốc. Lời hứa hẹn xa vời về Biển Đông của Trung Quốc là một minh chứng điển hình. Giờ đây lại có một câu chuyện nghiêm trọng hơn, đó là mối đe dọa hạt nhân của Trung Quốc đối với Mỹ ngày càng tăng. Không những vậy, nội bộ Nhật Bản cũng khuyên nước này nên chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất nếu Trung Quốc xâm lược Đài Loan. Trước những đe dọa trực chờ từ Trung Quốc, thế nhưng Đài Loan lại đang phải đóng băng các cuộc tập trận vì làn sóng Covid-19. Nhắc đến các cuộc tập trận ở Đài Loan, bất chấp lý do gì, Đài Loan tập trận ở Trường Sa là vi phạm chủ quyền Việt Nam. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao nước ta đã chính thức lên tiếng vào hôm qua 11 tháng 6. Trong khi đó, ở các nước phương Tây, tướng NATO thúc giục liên kết tác chiến thế hệ máy bay thứ 6 giữa Mỹ và NATO. Nga tố Mỹ khiêu khích khi cử máy bay ném bom hạt nhân tập trận gần biên giới Nga. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ lo vệ tinh tiên tiến mới của Nga sẽ giúp Iran tăng cường khả năng quan sát quân sự. Lực lượng quốc phòng Úc bị cáo buộc che giấu thông tin với công chúng. Cảnh báo hàng nghìn tỷ dữ liệu người dùng Windows bị đánh cắp qua các phần mềm ngụy trang. Sương mù dày đặc làm biến mất cả cầu cảng và nhà hát Opera Sydney. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 12 tháng 6. Thưa quý vị, tại một cuộc họp Ủy ban đánh giá kinh tế và an ninh Hoa Kỳ Trung Quốc của Quốc hội Mỹ mới đây, các chuyên gia quân sự nước này đã đặt ra một vấn đề hết sức nghiêm trọng, đó là kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc là mối đe dọa ngày càng tăng đối với an ninh của Hoa Kỳ, trong bối cảnh mối quan hệ Mỹ-Trung chỉ có leo thang xung đột vì nhiều vấn đề từ Đài Loan, nhân quyền, gia tăng lệnh trừng phạt lẫn nhau kể từ khi chính quyền ông Biden tiếp quản nhiệm kỳ. Theo South China Morning Post, nhiều kịch bản về cách một cuộc giao tranh xảy ra giữa Trung Quốc và Đài Loan đã được lặp lại liên tục trong thời gian gần đây, cho thấy Trung Quốc đang từng bước thay đổi những chiến lược truyền thống của mình. Nếu như kể từ vụ thử vũ khí hạt nhân đầu tiên vào năm 1964, Trung Quốc duy trì một kho vũ khí hạt nhân khiêm tốn để làm gương, ngăn chặn các nước khác sử dụng vũ khí hạt nhân chống lại mình, thì Trung Quốc đã có lập trường tích cực và hiếu chiến hơn dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình. Mặc dù quy mô và sự tăng trưởng dự kiến của kho vũ khí hạt nhân của Bắc Kinh vốn là bí mật, nhưng các chuyên gia ước tính Bắc Kinh có thể đang sở hữu từ 200 đến 350 vũ khí hạt nhân, thậm chí còn có kế hoạch tăng gấp đôi và gấp 3 lần con số đó trong vòng một thập kỷ tới. Thực tế là Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã tiến bộ nhanh chóng với các tên lửa tầm trung, cả về độ chính xác và khả năng, đồng thời mở rộng việc sử dụng các tên lửa đơn mang nhiều đầu đạn. Bên cạnh đó, Trung Quốc còn sở hữu lực lượng tàu ngầm hạt nhân và máy bay ném bom. Chưa dừng lại ở đó, Trung Quốc đã chuyển bộ ba hạt nhân bao gồm hầm chứa cứng trên đất liền, tên lửa phóng từ tàu và máy bay ném bom đạn đạo sang hoạt động trên một hệ thống di động có thể linh hoạt xuất phát nhiều hơn. Tuy nhiên, một số chuyên gia cho rằng sự chuyển đổi này chỉ để đối phó với các thách thức hậu cần, giải phóng bớt những khâu chuẩn bị cồng kềnh dư thừa, chứ không phải là một chiến lược hạt nhân tăng cường. Mặt khác, các chuyên gia cho rằng các vệ tinh thương mại, chương trình nghiên cứu Internet mã nguồn mở và thậm chí cả công nghệ xâm nhập dữ liệu điện thoại di động của Trung Quốc đang cung cấp nhiều cơ hội hơn cho các hoạt động hạt nhân của Trung Quốc. Điều đáng nói mà các chuyên gia lên án Trung Quốc đó là quốc gia này luôn né tránh sự minh bạch, tránh nêu chi tiết tham vọng hạt nhân của mình. Đây là chiêu bài mà Trung Quốc đã dùng trên đấu trường Biển Đông. Theo Alex Wong, thành viên ủy ban và là thành viên cấp cao tại Viện Hudson, Mỹ, phân tích rằng tại một thời điểm Bắc Kinh cũng đã từng đảm bảo với thế giới họ sẽ không quân sự hóa các đảo mà họ chiếm giữ ở Biển Đông. Nhưng rõ ràng câu trả lời chính xác phải dựa vào những gì thực tế đang diễn ra. Do vậy, các chuyên gia đều lưu ý, với những nguy cơ thảm khốc của chiến tranh hạt nhân, Hoa Kỳ và thế giới không nên chủ quan trong hỏa mù từ Trung Quốc, mà bắt buộc phải tìm hiểu rõ về động cơ và các hoạt động hạt nhân thực tế mà nước này đang triển khai. Tờ South China Morning Post dẫn lời Christopher Tommy, phó giáo sư tại trường Sau Đại học Hải quân Mỹ cho rằng, nếu Mỹ chỉ bật công tắc cho một hệ thống phòng thủ tên lửa thông thường, kẻ thất bại trong cuộc chiến sẽ gọi tên Hoa Kỳ. Theo Japan Times, Trung Quốc đã tuyên bố rõ ràng trong sách trắng quốc phòng phát hành năm 2019 rằng họ sẽ hoàn thành hiện đại hóa Quân đội Giải phóng Nhân dân PLA vào năm 2035 và biến nó thành một quân đội đẳng cấp thế giới vào năm 2049. Điều này cho thấy mục tiêu của Bắc Kinh là phát triển một quân đội ngang bằng với lực lượng của Mỹ. Trong đó, Đài Loan hiện là trung tâm của cuộc tranh giành quyền lực giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, trở thành tâm điểm nguy hiểm nhất trên thế giới.
Trước tình thế này, những nhà quan sát tại Nhật Bản nhận định rằng một cuộc xung đột quân sự giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ có tác động nghiêm trọng đến an ninh và thương mại của Nhật Bản. Do vậy, đất nước Hoa Anh Đào cần phải chuẩn bị cho những điều tồi tệ nhất. Dựa trên chiến lược mà Mỹ gọi là chiến lược chống tiếp cận khi nổ ra chiến tranh quân sự, quân đội Trung Quốc có khả năng sẽ chặn đường tiếp cận của quân đội Mỹ tới các khu vực phía đông của chùa đảo thứ nhất, chạy từ Biển Đông qua quần đảo Nhật Bản và chặn đường các hoạt động quân sự của Hoa Kỳ tại các khu vực phía tây chùa đảo thứ nhất, đồng thời tiến hành các cuộc tấn công bằng tên lửa và không kích vào các cơ sở quân sự ở Đài Loan. Bên cạnh đó, có khả năng cao là Trung Quốc sẽ cố gắng cô lập Đài Loan bằng cách thiết lập vùng cấm bay đối với Đài Loan và áp đặt phong tỏa eo biển Đài Loan và kênh Ba Si, hai eo biển chạy giữa Đài Loan và Philippines. Máy bay có hệ thống kiểm soát và cảnh báo trên không của lực lượng phòng vệ trên không của Trung Quốc có thể phát hiện hàng trăm dấu vết máy bay trong bán kính 400 km và máy bay quân sự có thể hoạt động trên một vùng trời mở rộng. Do đó, không thể tránh khỏi việc các lực lượng Trung Quốc sẽ hoạt động trong không phận của Nhật Bản trên khu vực bao gồm đảo Yonaguni và đảo Ishigaki nằm cách Đài Loan khoảng 100 đến 300 km về phía đông và giao thông đường biển, hàng không xung quanh quần đảo Nansei sẽ bị cắt đứt. Các cuộc tấn công bằng tên lửa và không kích nhằm vào Đài Loan có thể tấn công cả công dân Đài Loan và cả cư dân Nhật Bản và Mỹ ở Đài Loan, buộc Nhật Bản phải tiến hành nhiều hoạt động phòng thủ. Báo cáo cũng nói rằng Mỹ sẽ đóng băng hoạt động kinh doanh và các giao dịch tài chính khác với Trung Quốc nếu họ trở thành kẻ thù. Và tất nhiên, Trung Quốc có thể tiến hành động thái trả đũa, ảnh hưởng đến hàng nghìn tỷ đô la tài sản của Mỹ và trên toàn thế giới. Trong trường hợp như vậy, Nhật Bản với tư cách là đồng minh của Mỹ cũng sẽ phải đối mặt với sự trả đũa của Trung Quốc, chẳng hạn như tài sản thuộc sở hữu của Nhật Bản ở Trung Quốc bị đóng băng, công dân Nhật Bản ở Trung Quốc bị giam giữ và các giao dịch thương mại cũng như tài chính với Trung Quốc bị cắt đứt. Trước những tiên lượng này, các báo cáo từ chính quyền Nhật Bản đã kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ tránh một cuộc chiến tranh quy mô lớn giữa hai quốc gia, thay vào đó làm việc cùng với Đài Loan và Nhật Bản để chuẩn bị các công cụ kinh tế cũng như các biện pháp đáp trả quân sự nhằm ngăn chặn Trung Quốc xâm lược Đài Loan. Với riêng Nhật Bản, quan điểm trên tờ Japan Times cho rằng nước này thực sự cần thiết phải phân bổ ngân sách để tăng cường khả năng quốc phòng xung quanh quần đảo Nansei, phù hợp với đạo luật cạnh tranh chiến lược năm 2021 của Hoa Kỳ và mở rộng chi tiêu được gọi là sáng kiến răn đe Thái Bình Dương. Tất cả những điều này là nhằm giúp cho Tokyo cam kết thúc đẩy sức mạnh chiến đấu của mình để làm việc cùng với Washington xem xét lại thế trận quân sự và tạo ra các chiến lược đối phó Trung Quốc. Trong lúc đó, hòn đảo Đài Loan cũng đang gấp rút chuẩn bị những bước cần thiết để nâng cao tiềm lực của mình để sẵn sàng trước một Trung Quốc quyết liệt. Thế nhưng, người tính không bằng trời tính, những kế hoạch tập trận của hòn đảo đang bị đóng băng, phần lớn vì làn sóng đại dịch Covid-19. Cơ quan quốc phòng MND của Đài Loan vừa thông báo rằng cuộc tập trận bắn đạn thật nằm trong khuôn khổ chương trình huấn luyện Hán Quang năm nay đã bị hoãn sang tháng 9. Không những vậy, các cuộc tập trận hạ cánh trên đường cao tốc của lực lượng không quân thường niên cũng đã chính thức bị hoãn lại. Theo Taiwan News, mặc dù thời gian rời lại của các cuộc tập trận Hán Quang là vào tháng 9, nhưng hiện hành trình và số lượng binh sĩ tham gia dự kiến cũng không thể xác định ngay lập tức mà phải phụ thuộc vào các quy trình phòng chống Covid-19 của cơ quan lãnh đạo. Các cuộc tập trận Hán Quang thường niên lần đầu tiên được tổ chức vào năm 1984, bao gồm các cuộc tập trận mô phỏng và sau đó là chuỗi hoạt động luyện tập bắn đạn thật nhằm kiểm tra khả năng của Đài Loan trong việc đẩy lùi một cuộc tấn công quân sự có thể xảy ra của Trung Quốc. Còn đối với cuộc tập trận của không quân Đài Loan đã bị hoãn lại, đây cũng là một phần của cuộc tập trận thường niên, kiểm tra kỹ năng của các đơn vị bảo trì đường bộ và khả năng bay dưới áp lực của phi công trong các môi trường khác nhau. Các cuộc đổ bộ đường cao tốc mô phỏng một cuộc tấn công của Trung Quốc vào các sân bay và là một phần trong chiến lược tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu của hòn đảo. Năm 2019, khi cuộc tập trận được tổ chức lần cuối, lần đầu tiên Đài Loan tiết lộ máy bay chiến đấu F-16 Block 70 nâng cấp của mình. Các máy bay tham gia khác bao gồm một chiếc Mirage 2000, một máy bay phản lực chiến đấu phòng thủ bản địa và một máy bay cảnh báo sớm trên không E-2K. Cho đến nay, Đài Loan đã xác nhận 12.222 trường hợp mắc Covid-19, hơn 10.500 trường hợp, trong số đó là phát bệnh trong nước được báo cáo kể từ ngày 15 tháng 5. Kể từ ngày 15 tháng 5, khi dịch bắt đầu bùng phát trong nước, số người chết được xác nhận do Covid-19 đã tăng mạnh từ 12 lên 361 người. Thưa quý vị, đối với các cuộc tập trận của Đài Loan đã có ghi nhận cho thấy hòn đảo này diễn tập bắn đạn thật ở đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Bất chấp vì lý do gì, nếu như xâm phạm vào chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam, chắc chắn chúng ta phải lên tiếng. Và vào ngày hôm qua 11 tháng 6, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng vừa nêu quan điểm của Việt Nam đối với động thái diễn tập bắn đạn thật ở đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của nước ta.
Câu chuyện này đã nhiều lần được Việt Nam khẳng định rằng đất nước chúng ta có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế. Do vậy, việc hòn đảo Đài Loan tổ chức diễn tập bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam đối với quần đảo này, đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng và làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông. Bà Hằng đã nhấn mạnh, Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Đài Loan hủy bỏ hoạt động diễn tập trái phép nêu trên và không tái diễn trong tương lai. Ở một động thái khác, nhằm nâng cao năng lực phòng thủ chung giữa các đồng minh phương Tây và Hoa Kỳ, tướng không quân Mỹ kiêm tư lệnh đồng minh tối cao châu Âu của NATO, ông Todd Winters đã thúc giục đẩy nhanh sự phối hợp giữa các kế hoạch máy bay chiến đấu thế hệ thứ 6 giữa Mỹ và châu Âu. Vị tướng này cho rằng trong khi vũ khí không quân thế hệ thứ 6 chỉ còn vài năm nữa là xuất xưởng, nhưng các máy bay phản lực thế hệ thứ 5 F-35 của Mỹ vẫn chưa phát huy hết tiềm năng trong việc kết hợp khả năng quân sự của các quốc gia đối tác. Tờ Defense News dẫn lời tướng Todd Winters của lực lượng không quân Hoa Kỳ giải thích tại một sự kiện do Hội đồng Đại Tây Dương tổ chức mới đây cho biết, các thành viên liên minh đang phát triển máy bay quân sự thế hệ thứ 6 nên đảm bảo các kế hoạch của họ được đồng bộ để tránh trùng lặp. Bên cạnh đó, các quốc gia thành viên cần phải so sánh các ghi chú về các nguồn lực cần thiết để xem các kế hoạch tương ứng. Ông Winters cũng nhấn mạnh mục tiêu của sự minh bạch và liên kết chiến lược khi các quốc gia xây dựng kế hoạch phòng thủ trong tương lai, bao gồm cả việc phát triển các loại vũ khí trên không tương lai ở Hoa Kỳ và châu Âu. Tất cả những nỗ lực phát triển máy bay thế hệ thứ 6 của Liên minh các nước phương Tây và Hoa Kỳ bao gồm các hoạt động riêng biệt nhằm trang bị máy bay không người lái, vũ khí cảm biến, kiến trúc điều khiển và lực lượng chỉ huy mới. Các bình luận của Winters lập lại ý thức về mục đích phòng thủ chung giữa các đồng minh phương Tây mà đôi khi cũng gặp phải mâu thuẫn trong các dự án khí tài. Vị tướng này nhấn mạnh rằng, mỗi ngày trôi qua, chúng tôi đang tìm ra những cách tốt nhất để đoàn kết các quốc gia sở hữu F-35 nhằm cải thiện tốc độ và tư thế của chúng tôi trên không trung. Thưa quý vị, không chỉ dừng lại ở những lời kêu gọi hợp tác, Mỹ và NATO đã có những cuộc tập trận thực tế thường niên để nâng cao sức mạnh phối hợp. Mới đây nhất là cuộc tập trận Baltops 2021 của NATO gần biên giới Nga. Điều đáng chú ý là động thái cử máy bay ném bom chiến lược có khả năng hạt nhân Boeing B-52H Stratofortress tham gia cuộc tập trận lần này của Mỹ đã khiến cho Nga phẫn nộ. Đại sứ quán Nga tại Mỹ vừa đăng tải trên Twitter lời chỉ trích. Đây là một hành động khiêu khích và đầy sát khí. Theo TASS, cuộc tập trận Baltops 2021 là cuộc tập trận hải quân quốc tế lớn nhất ở biển Baltic gần biên giới Nga, được tổ chức thường niên kể từ năm 1971, có sự tham gia khoảng 4.000 quân nhân và 60 máy bay từ 16 quốc gia thành viên NATO, bao gồm Mỹ, Anh, Canada, Phần Lan và Thụy Điển. Trong cuộc tập trận lần này, Mỹ đã chọc giận Nga khi cử máy bay ném bom chiến lược có khả năng hạt nhân Boeing B-52H Stratofortress. Phía Đại sứ quán Nga tại Mỹ đã đăng tải dòng trạng thái trên Twitter rằng việc sử dụng B-52H có khả năng hạt nhân của không quân Mỹ trong Baltops là một hành động khiêu khích. Hành động bạo lực như vậy làm leo thang tình hình ở châu Âu và xấu đi bầu không khí giữa hai nước trước hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ. Chúng tôi kêu gọi Mỹ xem xét lại cách tiếp cận của mình đối với an ninh châu Âu và ngừng các hoạt động nguy hiểm gần biên giới Nga. Cuộc tập trận hải quân quốc tế Baltops ở biển Baltic được tổ chức hàng năm vào tháng 5 đến tháng 6 kể từ năm 1971. Cuộc diễn tập năm nay được tổ chức vào ngày 18 tháng 6. Ở phía ngược lại, các quan chức chính quyền Biden và các đồng minh của Mỹ ở Trung Đông lo ngại rằng vệ tinh quan sát trái đất mà Iran sẽ nhận được do Nga sản xuất có thể sẽ mang lại cho Iran khả năng chưa từng có trong việc theo dõi các mục tiêu quân sự trong khu vực. Tờ Washington Post dẫn nguồn tin còn cho biết vệ tinh này có thể cho phép Iran giám sát liên tục các cơ sở từ các nhà máy lọc dầu ở Vịnh Ba Tư tới các căn cứ quân sự của Israel cho đến các doanh trại của Iraq mà quân đội Mỹ đóng quân. Iran sẽ nhận được vệ tinh định vị trái đất Canopus V do Nga sản xuất với camera độ phân giải cao và dự kiến sẽ được phóng từ Nga trong vài tháng tới. Trước đó, nhà thiết kế chính của tập đoàn BAIL của Nga cho biết thiết bị này sẽ được tung ra thị trường vào mùa hè năm nay. Theo báo cáo, vệ tinh sẽ tăng cường đáng kể khả năng giám sát của Iran bằng cách cho phép giám sát liên tục các cơ sở lắp đặt từ các nhà máy lọc dầu ở Vịnh Ba Tư và các trạm quân sự của Israel đến các doanh trại của quân đội Mỹ ở Iraq. Các quan chức giấu tên tuyên bố rằng các quan chức quân sự Iran đã tham gia rất nhiều vào thương vụ mua lại với các nhà lãnh đạo của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo của Iran, đã thực hiện nhiều chuyến đi đến Nga để giúp đàm phán các điều khoản của thỏa thuận kể từ năm 2018. Hơn nữa, các chuyên gia Nga được cho là đã bay đến Iran vào mùa xuân này trong kế hoạch hỗ trợ đào tạo các kỹ thuật viên mặt đất.
những người sẽ vận hành vệ tinh từ một trạm mới được xây dựng gần thành phố Karai phía Bắc. Được biết, Iran đã phóng thành công vệ tinh quân sự nội địa mang tên No-1 vào năm ngoái sau một loạt các thất bại, nhưng tàu vũ trụ này đã bị một quan chức cấp cao của Lầu Năm Góc chế giễu là một webcam lộn xộn. Thế nhưng, với loại vệ tinh mới này, Iran không chỉ có thể quan sát, mà còn được cho là sẽ có thể giao nhiệm vụ cho vệ tinh mới nghe trộm bất kỳ khu vực nào họ muốn, thường xuyên nếu họ muốn. Viễn cảnh Iran có thể chia sẻ hình ảnh với các nhóm chiến binh thân Iran trên khắp khu vực, từ phiến quân Houthi chống lại lực lượng chính phủ do Ả Rập Xê Út hậu thuẫn ở Yemen đến các tay súng Hezbollah ở miền nam Lebanon, thực sự gây ra mối quan ngại nghiêm trọng giữa Mỹ và các đồng minh Trung Đông của họ. Hãy cùng Ngọc Mai chuyển sang những thông tin đáng chú ý tiếp theo. Nguồn tin từ tờ Defense News mới đây cho biết, nước Úc đang đối mặt với làn sóng chỉ trích từ các phóng viên về lĩnh vực quân sự quốc phòng của nước này, khi cách quan chức cấp cao của Bộ Quốc phòng bị cho là từ chối tiếp cận và cung cấp bất kỳ thông tin nào. Theo cáo buộc, kể từ khi tân Bộ trưởng Quốc phòng Peter Dutton nhậm chức vào ngày 30 tháng 3, trở thành người thứ 6 giữ chức vụ này kể từ khi chính phủ liên minh lên nắm quyền vào tháng 9 năm 2013. Bộ Quốc phòng Úc trở nên kém minh bạch hơn đáng kể dưới sự theo dõi của ông. Theo Kim Beckman, biên tập viên của Australia Pacific Defense Reporter, chia sẻ rằng các quan chức dưới thời ông Dutton được yêu cầu giữ câu trả lời cho các truy vấn của phương tiện truyền thông càng ngắn gọn và xúc tích càng tốt, giới hạn tất cả các câu trả lời trong 3 đoạn bất kể độ phức tạp của câu hỏi, tránh xa các cuộc phỏng vấn liên quan đến năng lực và thay vào đó đưa ra các bản thông cáo báo chí đã soạn sẵn. Nếu các hướng dẫn này được thực thi, và thực tế là chúng đang được thực thi một cách áp đảo, không thành viên nào có thể nói chuyện với giới truyền thông mà không có sự chấp thuận của văn phòng bộ trưởng. Đây là một mối lo ngại vì các báo cáo bị rò rỉ gần đây cho thấy tất cả chính sách quốc phòng hiện tại đều không ổn với các chương trình mua sắm đắt đỏ, chẳng hạn như chương trình tàu ngầm tương lai trị giá 80 tỷ đô la Úc, tương đương 62 tỷ đô la Mỹ của Hải quân Hoàng gia Úc, và việc loại bỏ hệ thống quản lý chiến trường của quân đội vì lý do an ninh. Mặc dù câu chuyện sau đó đã vỡ lở vào hồi tháng 4, cả Bộ Quốc phòng và Bộ trưởng của họ đều không có bình luận về vấn đề này. Và các truy vấn của giới truyền thông cũng không có phản hồi nào. Các khiếu nại không chỉ giới hạn ở các thành viên của các phương tiện truyền thông. Chủ đề này cũng được đưa ra tại một cuộc điều trần gần đây ở Canberra với Ủy ban Thường vụ Thượng viện về Ngoại giao và Thương mại. Trong đó, các quan chức cấp cao bị Thượng nghị sĩ Penny Wong, lãnh đạo phe đối lập trong cơ quan lập pháp chất vấn. Theo cáo buộc từ các phóng viên, dù bằng cách nào, người chịu thiệt hại cuối cùng từ sự thiếu minh bạch này là người đóng thuế cho chính phủ Úc. Các nhà nghiên cứu cảnh báo, một phần mềm độc hại không tên đã tìm đến một kho dữ liệu khổng lồ để thu thập thông tin cá nhân, đăng nhập, tên, địa chỉ, mật khẩu của người dùng. Phần mềm độc hại này đã đánh cắp 1,2 terabyte, tức khoảng 1,2 ngàn tỷ byte, dữ liệu từ 3,2 triệu máy tính chạy Windows từ năm 2018 đến năm 2020. Cụ thể, có khoảng 6,6 triệu tệp và 26 triệu chứng thư và 2 tỷ mã cookie đăng nhập web. Trong đó có 400 triệu mã cookie vẫn còn hiệu lực tại thời điểm phát hiện. Theo các nhà nghiên cứu tại NodeLocker, hacker đã sử dụng một phần mềm độc hại không rõ tên lây lan qua các ứng dụng Adobe Photoshop được ngụy trang, trò chơi vi phạm bản quyền và các công cụ bẻ khóa Windows. Công ty NodeLocker cho biết trong một bài đăng, những loại virus này được quảng cáo rất nhiều trên web đen, bất kỳ ai cũng có thể nhận được phần mềm độc hại này theo họ tùy chỉnh, và thậm chí các bài học chỉ cách đánh cắp dữ liệu cũng được lan truyền trên các trang web đen chỉ với giá 100 đô. Các nhà quảng cáo hứa rằng họ có thể tạo ra một loại virus để tấn công hầu như bất kỳ ứng dụng nào mà người mua cần. NodeLocker cho biết, một nhóm hacker đã vô tình tiết lộ vị trí cơ sở dữ liệu này. Theo đó, nhà cung cấp dịch vụ đám mây lưu trữ dữ liệu đã được thông báo để gỡ cơ sở dữ liệu này xuống. Được biết, chuyên gia bảo mật thông tin Choi Han đã thêm các địa chỉ email bị xâm phạm vào kho lưu trữ Harvey Binpao của mình. Vì vậy, mọi người có thể kiểm tra xem mình có bị phần mềm độc hại xâm nhập hay không. Tuy nhiên, lưu ý rằng sự việc này đã bị gắn cờ là nhạy cảm nên không thể tìm kiếm công khai được. Choi Han cho biết, đối với các cá nhân, bạn có thể xác minh địa chỉ email của mình bằng dịch vụ. Đối với các tổ chức, tính năng tìm kiếm miền sẽ cho phép bạn tìm kiếm trên phạm vi rộng của bất kỳ miền nào mà bạn có thể xác minh quyền kiểm soát. Ở một diễn biến khác, để đáp trả các lệnh trừng phạt từ Hoa Kỳ, Ngân hàng Trung ương Cuba BCC vừa tuyên bố các tổ chức tài chính và ngân hàng Cuba sẽ không chấp nhận tiền gửi bằng đô la Mỹ từ ngày 21 tháng 6. Theo tuyên bố, biện pháp này sẽ không ảnh hưởng đến các hoạt động liên quan đến chuyển khoản hoặc gửi tiền mặt bằng các loại tiền tệ tự do, chuyển đổi khác được chấp nhận ở Cuba. BCC giải thích rằng quyết định này là một biện pháp bảo vệ đối với hệ thống tài chính ngân hàng Cuba do các hạn chế áp đặt bởi lệnh phong tỏa kinh tế, thương mại và tài chính đối với một phần của Hoa Kỳ. Ngân hàng cho biết, thời hạn của biện pháp này sẽ phụ thuộc vào việc khi nào Hoa Kỳ sẽ dỡ bỏ các hạn chế đối với Cuba. Khoảng cách giữa tỷ giá hối đoái chính thức
và không chính thức ở thị trường chợ đen đã tăng vọt trong những tuần gần đây, đặc biệt là sau khi quy đổi được giới hạn ở mức không quá $300 tại văn phòng đổi tiền của sân bay, tổ chức duy nhất đã làm điều đó vào tháng trước, với lý do họ không đủ tiền mặt để cung cấp. Washington và Havana đã có mối quan hệ căng thẳng trong hơn 60 năm, bắt nguồn từ việc Fidel Castro lật đổ chính phủ do Mỹ hậu thuẫn. Dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama, Mỹ đã thực hiện một số bước để bình thường hóa quan hệ song phương, bao gồm khôi phục quan hệ ngoại giao và mở rộng du lịch và thương mại, nhưng quá trình này đã bị dừng lại dưới thời chính quyền ông Trump. Chuyển sang những thông tin về môi trường. Theo phóng viên Reuters ghi nhận tại Úc, vào hôm qua, tình trạng sương mù đã gây ra những tác động hết sức nguy hiểm đến người dân địa phương. Thậm chí, cả cầu cảng Sydney và nhà hát Opera Sydney đã biến mất giữa sương mù dày đặc vào sáng thứ Sáu ngày 11 tháng 6, làm giảm tầm nhìn đối với những người lái xe ô tô và những người đang tập thể dục buổi sáng. Một số dịch vụ phà đã bị hủy bỏ và trì hoãn, trong khi một cảnh báo thời tiết đường bộ đã được Cục Khí tượng ban hành, cảnh báo với các điều kiện nguy hiểm sẽ xảy ra đối với người tham gia giao thông. Được biết, sương mù xuất hiện sau khi không khí lạnh từ Nam Cực giảm nhiệt độ vào thứ Năm, ngày 11 tháng 6 ở Sydney, thành phố đông dân nhất của đất nước, xuống chỉ còn 10 độ C, một kỷ lục trong 37 năm. Rất may là đến giữa buổi sáng, sương mù bắt đầu tan. Chuyển sang về công tác tiêm chủng tại quốc gia đang bị nhấn chìm bởi đại dịch, Ấn Độ, khi nước này tổ chức tiêm phòng cho người dân của mình chống lại coronavirus, các nhân viên y tế thường phải vượt qua những ngọn núi với độ cao và địa hình hiểm trở để tiếp cận những người ở vùng sâu vùng xa. Tại khu vực phía bắc Lidewat, cách thành phố Kashmir do Ấn Độ quản lý hơn 62 dặm, các đội y tế đã phải đi bộ hơn 6 giờ đồng hồ cùng những chú ngựa để đến các câu lạc bộ du mục và chăn cừu trên núi. Nai Khan, nhân viên y tế của nhóm cho biết, việc tiêm chủng đến các vùng thấp hơn trong khu vực thành thị rất dễ dàng, nhưng đến những địa điểm này lại vô cùng khó khăn, nhưng cũng vô cùng quan trọng. Sáng thứ Năm ngày 10 tháng 6, một nhóm hơn chục nhân viên y tế mang theo bộ dụng cụ và thiết bị y tế, bao gồm cả bình oxy, đã đến Lidewat. Trên một đồng cỏ được bao quanh bởi các đỉnh núi, các nhân viên y tế đã sắp đặt địa điểm tiêm phòng, mặc bộ quần áo bảo hộ màu xanh lam khi những người dân địa phương đã đứng chờ đông đúc. Mặc dù là một trong những nhà sản xuất vaccine coronavirus lớn trên thế giới, Ấn Độ phải đối mặt với nhiệm vụ khổng lồ trong việc tiêm chủng cho 1,3 tỷ người của mình. Một phần do những thách thức về hậu cần khi tiếp cận các vùng sâu vùng xa, sự hoài nghi và chưa nắm rõ thông tin của người dân. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 12 tháng 6 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Mai xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.